Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Thì nay mình sẽ đi đến một thời kỳ rực rỡ khác của âm nhạc, đó là thời kỳ cổ điển. Ủa, nhạc cổ điển rồi trong nhạc cổ điển lại có thời kỳ cổ điển. Chỗ này nó rối rối làm sao ta? Giờ làm sao để phân biệt đây? Đơn giản thôi, trong cả tiếng Anh lẫn tiếng Việt, thời kỳ cổ điển á, thì cái chữ C sẽ luôn viết hoa, classical cổ điển nè. Còn á, nói về nhạc cổ điển chung chung không thôi á, thì cái chữ C sẽ không viết hoa. Hiểu chưa Nị? Thời kỳ này á, bắt đầu vào khoảng thế kỷ 18, tầm khoảng năm 1750 á, và kéo dài tới năm 1820. Hoặc có sách á, người ta lấy cái năm mất của Bach làm mốc để đánh dấu sự mở đầu của thời kỳ âm nhạc cổ điển. Nị còn nhớ ông Bach trong bài trước không? Thì á, như mình đã biết, Baroque là một thời kỳ có phong cách nó hơi phức tạp, có thể nói là hơi lố nữa. Sau một thời gian dài nhìn và nghe những cái thứ hoa mỹ như vậy quá nhiều, con người ta lại ao ước trở lại cái sự đơn giản, hài hòa, và thời kỳ cổ điển bắt đầu từ đó. Một lý do khác nữa là do thời kỳ này nè, quý tộc trở thành thế lực chính bảo trợ cho các nhà soạn nhạc, chứ không còn là nhà thờ như trước đây nữa. Nên quy mô những buổi biểu diễn sẽ nhỏ hơn, và dĩ nhiên phải cần cân nhắc tới vấn đề kinh tế nữa. Trước đây nha, ví dụ như khi Bach hay Vivaldi viết nhạc thì mấy ông sẽ có nguyên một dàn nhạc lớn sẵn sàng chơi cái bản nhạc đó cho mấy ông. Nhưng đến thời kỳ này việc thuê nguyên dàn nhạc lớn về nhà rất là tốn kém và nghe cũng không nổi nữa. Nếu tưởng tượng coi một cái tiệc sinh nhật mà thuê nguyên dàn nhạc nhà thờ tới hát thì nó ra sao Nị? Do đó nên mới sinh ra một cái nhu cầu sáng tác những bản nhạc với quy mô trình diễn nhỏ hơn và ít tốn kém hơn để trình diễn tại nhà. Từ đó cho ra đời một thị trường mới dành cho các nhạc sĩ vừa có thể sáng tác và vừa có thể tự trình diễn tác phẩm của mình với kỹ năng thượng thừa. Ví dụ như Mozart, ông vừa có thể sáng tác nè và cũng có thể độc tấu piano xuất sắc, nên được rất là nhiều quý tộc ưa thích. Sau này Beethoven và rất là nhiều nhạc sĩ khác cũng vậy. Nên các nhạc sĩ dĩ nhiên cũng sẽ đưa vào cái phần sáng tác của mình một số kỹ thuật khó, mang cá tính nhiều hơn để phô diễn kỹ thuật của bản thân. Nói vắn tắt đó là một chiều marketing đó Nị. Giờ mình sẽ xem thử phần marketing của Beethoven nha. Rồi, nghe khác so với kiểu nhạc hoa mỹ luyến lấy thời Baroque ha Nị ha. Và đàn cũng khó hơn nữa. Thì giờ làm sao để phân biệt âm nhạc của thời kỳ này với âm nhạc của những thời kỳ khác đây? Giờ mình sẽ chơi một trò chơi nha. Cô sẽ mở 3 đoạn nhạc, rồi Nị thử đoán xem nhạc nào thuộc thời kỳ nào nha. Mà cụ thể hơn là nhạc nào được soạn bởi Mozart. Mozart thì quá quen thuộc rồi mà ha. Giờ thử đoán nha. Đoạn nhạc đầu tiên. Hai. Và đoạn nhạc thứ 3.
Rồi, giờ là đáp án nha. Đoạn 1 á, là một tác phẩm của Bach thuộc thời kỳ Baroque. Kỹ thuật trình diễn đơn giản hơn và phần đệm á, sẽ hơi chậm và kéo dài. Basso continuo đó, nị nhớ không? Nếu không nhớ thì coi lại mấy bài trước nha. Còn đoạn 2 á, thì quá mạnh mẽ, quá hoành tráng so với phong cách của Mozart. Nói luôn cho nị nha, đây là một tác phẩm của nhà soạn nhạc Richard Wagner thuộc thời kỳ lãng mạn mà mình sẽ tìm hiểu sau. Nên dĩ nhiên, đáp án còn lại là đoạn 3 rồi. Nhỏ nhẹ, đơn giản, tinh tế, đó cũng là style của Mozart đó nị. Và cũng là style của cái thời kỳ này luôn. Quay trở lại bài cũ chút nha. Nị còn nhớ polyphony không nị? Phức điệu đó, tức là nhiều giai điệu khác nhau vang lên cùng một lúc. Nhưng mà polyphony vào thời kỳ này á, đã trở thành dĩ vãng rồi. Khán giả thích cái gì đó đơn giản hơn và homophony đã ra đời để phục vụ nhu cầu đó. Homophony á, tức là chỉ có một giai điệu chính, còn tất cả các bè khác á, sẽ đệm cho giai điệu đó để làm cho giai điệu đó nổi bật hơn. Giờ để dễ liên tưởng, mình sẽ so sánh giữa hai kiểu hát sau. Một á, là kiểu hát a cappella nhiều bè, và hai á, là kiểu hát một giai điệu chính với nhạc đệm theo sau nha. Cô sẽ chọn một cái phiên bản hiện đại để nị dễ thấy sự khác biệt. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fly me to the moon and let me dance among the stars. Let me know what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Nị thích kiểu nào hơn nị? Thì thời đó người ta thích cái kiểu thứ hai hơn. Nhớ nha, homophony. Rồi, về thể loại âm nhạc á, thì thời này nó có nhiều thể loại mới xuất hiện. Ví dụ như sonate là một kiểu như là cái concerto thu nhỏ đó. Mị còn nhớ concerto ở bài trước không? Thay vì á, concerto là dành cho nguyên một cái dàn nhạc lớn, thì sonate chỉ dành cho một nhạc cụ duy nhất thôi. Mình sẽ nói thêm cái đó trong những bài sau nha. Một thể loại khác là symphony. Tiếng Việt mình dịch là giao hưởng đó nị. Nhiều người vẫn hay nhầm là tất cả nhạc cổ điển đều là giao hưởng, nên cô phải làm rõ chỗ này nha. Giao hưởng chỉ là một thể loại trong muôn vàn thể loại của nhạc cổ điển thôi. Thì một trong những người đã góp phần cho sự ra đời của giao hưởng là Joseph Haydn, một nhạc sĩ rất nổi tiếng trong giới quý tộc vào thời kỳ đó. Thì theo lời đồn ông từng là thầy của Mozart, dù cô không nghĩ là Mozart cần tới thầy dạy. Về cái symphony này thì mình sẽ nói sâu hơn vào những bài sau, đặc biệt là vào bài của Beethoven nha. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc symphony của Haydn trước nha. Bản này còn có tên là Surprise. Ngạc nhiên chưa? Ngoài ra thì một thể loại nữa cũng có nhiều sự đổi mới, đó là opera. Trước đây như mình đã biết,
Opera chủ yếu có kịch bản từ thần thoại hay những vở kịch nghiêm túc thời Hy Lạp, La Mã. Nhưng mà vào thời kỳ này nè, do opera bây giờ đã phục vụ quý tộc là chủ yếu rồi, nên nội dung nó cũng trở nên đa dạng và đời thường hơn. Mình có những vở opera về những người bình thường trong xã hội, ví dụ như người thợ cạo nè, hay là cả những vở opera hài hước, châm biếm nữa. Giờ, Nị nghe thử một trích đoạn trong vở opera vô cùng nổi tiếng, Người thợ cạo thành Seville của Gioacchino Rossini nha. Nghe quen lắm đó. Rồi, bữa sau á, cô sẽ giới thiệu cho Nị thêm về những nhạc sĩ nổi tiếng khác thời kỳ này và những câu chuyện ly kỳ quanh cuộc đời họ. Hấp dẫn lắm nha. Bên dưới, như mọi lần, cô vẫn sẽ đính kèm link của các bản nhạc đã giới thiệu ở trên. Có cả vở opera Người thợ cạo thằng Seville phiên bản hoạt hình nữa Nị, dễ thương lắm đó. Xem thử nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.